Ngày nay, dầu mỏ là máu của nhân loại. Muốn hiểu dầu mỏ được phát hiện như thế nào, cần phải quay ngược thời gian rất xa, xa hơn cả lịch sử của loài người. Không phải vài nghìn năm mà là hàng chục, thậm chí hàng triệu năm trước, khi con người còn chưa xuất hiện, khi khủng long vẫn còn đang lang thang trên mặt đất. Thời đó, đại dương trái đất tràn ngập sự sống, hàng tỷ tỷ sinh vật phù du, tảo biển, vi sinh vật sống, chết rồi lại sinh sôi. Khi chúng chết đi, xác của chúng không biến mất ngay mà chìm xuống đáy biển, lắng thành từng lớp mỏng, lớp nọ chồng lên lớp kia. Theo thời gian, các lớp trầm tích này ngày càng dày và ngày càng nặng. Áp suất từ phía trên đè xuống, nhiệt độ từ lòng đất tăng lên. Qua hàng triệu năm, chất hữu cơ trong xác sinh vật không còn giữ nguyên hình dạng ban đầu nữa. Nó biến đổi dần dần, từ bùn hữu cơ trở thành kerogen, rồi từ đó trở thành dầu mỏ và khí tự nhiên. Đây là một quá trình chậm chạp đến mức nếu so với đời người gần như là không thể cảm nhận được. Điều quan trọng nhất mà nhiều người hay hiểu nhầm là dầu mỏ không nằm trong những hồ dầu rỗng như trong phim. Không có chuyện dưới lòng đất là một cái hang đầy dầu óng ánh chờ con người mở vòi ra hứng. Trên thực tế, dầu mỏ thấm trong các khe rỗng cực kỳ nhỏ của đá, giống như nước thấm trong miếng bọt biển. Chính điều này khiến việc tìm dầu trở nên khó khăn gấp nhiều lần so với việc đào vàng hay là khai thác than. Sau khi hình thành, dầu mỏ không nằm im tại nơi nó sinh ra. Bản chất vật lý của dầu khiến nó nhẹ hơn nước và vì vậy nó luôn có xu hướng di chuyển lên phía trên. Hãy tưởng tượng bạn đổ dầu vào một chậu nước, dầu sẽ nổi lên trên mặt. Trong lòng đất, câu chuyện cũng tương tự, chỉ là diễn ra chậm hơn rất nhiều. Dầu sẽ len lỏi qua các lớp đá có độ rỗng cao, di chuyển dần lên theo từng khe nứt, từng lỗ li ti, nhưng nó không thể đi mãi. Đến một lúc nào đó, dầu sẽ gặp phải những lớp đá chắn, loại đá gần như không thấm, giống như một chiếc nắp đậy khổng lồ. Khi đó dầu bị giữ lại, tích tụ dần, tạo thành cái mà ngành dầu khí gọi là bẫy dầu. Nếu không có bẫy dầu, thì dù trong lòng đất có sinh ra bao nhiêu dầu đi chăng nữa, nó sẽ tiếp tục di cư, rò rỉ, phân tán và cuối cùng là biến mất. Chính vì vậy, bẫy dầu mới là điều kiện sống còn, chứ không phải là chất hữu cơ hay là nhiệt độ phù hợp. Đây cũng là lý do vì sao có những vùng địa chất rất rộng, rất giàu trầm tích, nhưng lại không có mỏ dầu thương mại nào. Ngược lại, có những nơi diện tích không lớn nhưng cấu trúc địa chất hoàn hảo, dầu tích tụ dày đặc trở thành mỏ vàng đen của cả một đất nước. Trong phần lớn lịch sử của loài người, việc phát hiện dầu mỏ không hề mang dáng dấp của khoa học hiện đại. Con người không có bản đồ địa chấn, không có mô hình 3D lòng đất, không có siêu máy tính. Thứ họ có chỉ là đôi mắt, cái mũi và rất nhiều sự liều lĩnh. Ở nhiều nơi trên thế giới, dầu mỏ tự rỉ lên mặt đất một cách rất tự nhiên, như thể trái đất vô tình để lộ bí mật của mình. Người xưa không có máy móc hay khoa học cao siêu để nhận ra điều đó. Chỉ cần đi ngang qua là thấy mùi hắc nồng, thứ mùi vừa khó chịu vừa rất đặc trưng, dính dai vào không khí. Dầu đen quánh, sền sệt, bám vào tay rất khó rửa, nhưng lại có một đặc điểm khiến con người chú ý ngay từ đầu. Nó bắt lửa và cháy rất tốt. Chính vì vậy, từ hàng nghìn năm trước, khi chưa hề tồn tại khái niệm dầu mỏ hay là nhiên liệu hóa thạch, con người đã biết tận dụng thứ chất lạ này theo cách rất thực dụng. Ở vùng Lưỡng Hà cổ đại, người ta dùng dầu rỉ để chét thuyền, bịt kín các khe hở nhằm chống thấm nước. Ở những khu vực có kiến trúc gạch đá, dầu được dùng như một dạng chất kết dính và chống ẩm, giúp công trình bền vững hơn trong môi trường khắc nghiệt. Khi trời tối, dầu được đổ vào bấc, trở thành đuốc hoặc đèn thô sơ, soi sáng đường đi trong những đêm không trăng. Không dừng lại ở đó, trong nhiều nền văn minh cổ, dầu còn được xem là một thứ gì đó mang tính thiêng. Người ta tin rằng nó có khả năng chữa bệnh, xua đuổi tà khí, thậm chí dùng trong các nghi lễ tôn giáo. Dù ngày nay thì rất mê tín, nhưng với hiểu biết thời đó, việc một chất vừa cháy được, vừa bền, vừa khác thường như vậy được gán cho sức mạnh đặc biệt là điều hoàn toàn dễ hiểu. Tuy nhiên, suốt hàng nghìn năm, con người chỉ thực sự dừng ở mức nhặt nhạnh những gì trái đất cho sẵn. Dầu gì ở đâu thì dùng ở đó, hết thì thôi, không ai nghĩ đến chuyện khoan sâu xuống lòng đất để tìm thêm. Một phần vì không có công nghệ, phần khác vì ngày xưa người ta thấy không cần thiết đến vậy. Gỗ, than, củi, sức người, sức động vật vẫn đủ để vận hành cuộc sống. Chỉ đến thế kỷ 19, khi cuộc cách mạng công nghiệp bùng nổ, máy móc, tàu hỏa, nhà máy xuất hiện ngày càng nhiều, nhu cầu năng lượng tăng vọt, con người mới bắt đầu nhìn dầu mỏ bằng con mắt khác. Lúc này, dầu không còn là thứ lạ lẫm nữa mà trở thành nguồn năng lượng tiềm năng khổng lồ. Và cũng từ đây, một ý nghĩ mang tính bước ngoặt hình thành. Nếu dầu có thể tự dò lên mặt đất, vậy dưới lòng đất chắc chắn còn nhiều hơn thế. Tại sao không chủ động khoan xuống để mà lấy? Chính sự thay đổi tư duy ấy đã mở ra kỷ nguyên dầu mỏ. Biểu tượng lớn nhất trong thời kỳ này đó là Drake Well ở bang Pennsylvania của nước Mỹ. Năm 1859, Edwin Drake không có bản đồ khoa học gì cả. Ông chỉ dựa vào việc thấy dầu rỉ, nghe kể kinh nghiệm dân gian và quyết định khoan. Khi dầu phun lên, cả thế giới gần như bước sang một kỷ nguyên mới. Thời đó tìm dầu đúng nghĩa là thấy dấu hiệu thì khoan, còn trúng hay trượt thì cầu trời.
Không ít người phá sản, nhưng cũng có những người chỉ sau một đêm đã trở thành triệu phú. Bước sang thế kỷ 20, dầu mỏ đã trở thành nhiên liệu chiến lược, không chỉ phục vụ đèn dầu mà còn nuôi cả công nghiệp, giao thông và quân sự. Khi giá trị của dầu tăng vọt, con người buộc phải bỏ cách làm may rủi và chuyển sang khoa học. Trước hết là địa chất học. Các nhà khoa học nghiên cứu lịch sử hình thành vỏ trái đất, các lớp trầm tích, các đứt gãy, nếp uốn. Từ đó họ khoanh vùng những khu vực có khả năng sinh ra dầu. Nhưng khoanh vùng thôi vẫn chưa đủ, vì khả năng sinh dầu không đồng nghĩa với việc có mỏ dầu. Người ta tạo ra các sóng rung cho chúng truyền xuống mặt đất. Khi sóng gặp các lớp đá khác nhau, nó phản xạ lại với tín hiệu khác nhau. Máy tính sẽ thu nhận tín hiệu này và dựng thành bản đồ cấu trúc dưới lòng đất, giống như cách chúng ta chụp CT, chụp cắt lớp cho trái đất. Nhờ đó, con người có thể nhìn thấy bẫy dầu, biết được độ sâu, hình dạng, kích thước ước tính. Nhưng cần nhấn mạnh một điều rất quan trọng. Địa chấn không nhìn thấy dầu, nó chỉ cho biết khả năng có dầu. Nói cách khác, khoa học cũng chỉ giúp tăng xác suất chứ không đảm bảo thành công. Sau tất cả khảo sát, phân tích, mô hình, cuối cùng vẫn phải đến bước quyết định, đó là khoan thăm dò. Đây là lúc hàng chục, thậm chí là hàng trăm triệu đô la Mỹ được đặt cược vào một mũi khoan nhỏ hơn một cái bàn ăn. Một giếng khoan trên bờ có thể sâu từ 1 đến 3 km, ngoài khơi, đặc biệt là vùng nước sâu, độ sâu có thể lên đến 7 km. Chi phí không hề ít, trên bờ đã là hàng chục triệu đô, ngoài khơi con số có thể lên đến hàng trăm triệu đô cho một giếng dầu duy nhất. Và điều trớ trêu cũng như đau lòng nhất của ngành dầu khí đó là phần lớn giếng khoan thăm dò đều thất bại. Thống kê toàn cầu cho thấy khoảng 60 đến 70% giếng khoan thăm dò không phát hiện dầu thương mại, tức là khoan xong đóng giếng, coi như tiền bay theo mũi khoan xuống lòng đất. Chính vì vậy trong ngành này có một câu nói rất nổi tiếng: khoan dầu giống như đánh bạc hơn là đào vàng. Nhiều người tưởng rằng khoan trúng dầu là xong, nhưng thực tế đó chỉ là điểm khởi đầu. Sau khi phát hiện dầu, người ta phải thẩm định mỏ. Không phải mỏ nào có dầu cũng đáng khai thác. Lượng dầu có thể quá ít, dầu quá nặng hoặc nằm quá sâu khiến chi phí vượt xa lợi nhuận. Nếu mỏ đủ tốt, quá trình phát triển dầu mỏ sẽ kéo dài nhiều năm. Người ta khoan thêm giếng, xây dựng hạ tầng, lắp đặt giàn khoan, đường ống, hệ thống xử lý. Từ lúc phát hiện đến lúc dòng dầu đầu tiên chảy ra thị trường có thể mất đến 3 đến 5 năm trên bờ và 7 đến 10 năm ngoài khơi sâu. Đó là lý do vì sao ngành dầu khí luôn phải đi trước nhu cầu rất xa. Nếu chờ đến lúc thiếu dầu mới đi tìm thì đã quá muộn. Khoan được rồi thì hút dầu lên bằng cách nào? Hình ảnh dầu phun vọt lên trời chỉ xảy ra trong giai đoạn đầu, khi áp suất trong mỏ còn cao. Sau một thời gian khai thác, áp suất giảm, dầu không còn tự chảy nữa. Lúc này con người phải can thiệp. Người ta bơm nước, bơm khí, thậm chí bơm hơi nước hoặc hóa chất để đẩy dầu ra ngoài. Dù công nghệ hiện đại đến đâu thì một sự thật không thay đổi là chỉ khoảng 30 đến 40% lượng dầu trong mỏ có thể khai thác. Phần còn lại nằm yên mãi mãi trong lòng đất vì khai thác tiếp không còn hiệu quả kinh tế. Lúc này, số tiền bỏ ra khai thác thì lại còn đắt hơn cả số tiền thu lại được. Một thùng dầu chỉ khoảng 159 lít, nhưng giá trị của nó thì khổng lồ. Từ dầu người ta sản xuất ra xăng, diesel, nhựa, phân bón, hóa chất, sợi tổng hợp và dược phẩm. Dầu mỏ không chỉ là nhiên liệu mà là nền móng của cả nền văn minh công nghiệp hiện đại. Dù năng lượng tái tạo đang phát triển, nhưng đến hôm nay chưa có nguồn nào vừa đậm đặc, vừa dễ vận chuyển, vừa linh hoạt như dầu mỏ. Đó là lý do vì sao dầu vẫn giữ vai trò trung tâm trong địa chính trị và kinh tế toàn cầu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.